Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 42, sau khi thời cơ thích hợp đã tới, Âu Dương Tử liền ra lệnh cho mọi người khai đỉnh. Nhất thời, một tầng năng lượng liền phóng thẳng trời cao. Ngay sau đó, một luồng linh lực thật lớn cũng liền chiếu thẳng xuống phân thân của Vương Lâm đang ngồi bên trong dược đỉnh. Còn ở trên quảng trường rộng lớn kia, ngay khi khai đỉnh, rất nhanh, khẽ quát một tiếng, bàn tay Âu Dương Tử liền đánh ra một tờ giấy về phía dược đỉnh ở vị trí trung tâm. Nhất thời, dược đỉnh xung quanh theo đó cũng liền sáng lên, từng sợi dây liên kết cũng được nối lại, tạo thành một cơn lốc linh lực vô cùng mạnh mẽ tỏa ra. Ngay sau đó, tất cả trưởng lão đồng thời đánh ra pháp quyết về phía chiếc đỉnh khổng lồ trước mặt. Thế nhưng, trong lúc đó, Lý Mộ Uyển đột nhiên lẩm bẩm, nói: "Con lốc kia ẩn chứa linh lực vô cùng hung bạo, đó là vỏ bọc tốt nhất để truyền tải sức mạnh tinh thần." Suy nghĩ vừa dứt, bàn tay Lý Mộ Uyển lại bất chợt biến đổi, ngón tay chỉ về phía dưới, nơi có chiếc đỉnh nhỏ của mình đang lơ lửng trong lòng đất. Nhất thời, khi năng lượng đi vào, chiếc đỉnh chứa đan dược bị phong ấn rung động mãnh liệt, còn chiếc đỉnh lớn nơi có phân thân Vương Lâm đang ngồi, khi linh lực đi vào, nó cũng liền sáng lên, ánh vàng bao phủ nơi này. Rất nhanh, linh lực mạnh mẽ cũng liền chảy vào trong cơ thể anh ấy. Cứ thế, sau một đoạn thời gian, phong ấn trên chiếc đan lô nhỏ cũng dần vỡ nát, một viên lục phẩm đan dược đỉnh phong cũng liền xuất hiện lơ lửng giữa không trung. Không chậm trễ, phân thân Vương Lâm liền thu lấy viên đan dược kia và cầm nó trong tay. Nhìn nó một hồi, Vương Lâm cũng liền nuốt đan dược kia vào trong miệng và bắt đầu quá trình đột phá nguyên anh của mình. Còn ở phía trên, lấy Âu Dương Tử làm trung tâm, đám người kia liên tục hành động theo lời của lão, quá trình luyện đan cũng không xảy ra sai sót gì cả. Tuy nhiên, quá trình này diễn ra vô cùng khó khăn, có không ít người vì luyện đan mà đã phải lần lượt hiến tế bản thân mình. Còn Vương Lâm, sau khi nuốt viên đan dược kia vào, nguyên đan trong cơ thể anh ấy cũng dần hình thành, đến cuối cùng anh ấy rốt cuộc cũng thành công đột phá nguyên anh. Đến đây, Vương Lâm bất chợt mở hai mắt, bàn tay khẽ động, anh ấy liền tiến hành lấy bản tôn của mình ra bên ngoài. Nhất thời, khi bản tôn hiện ra, Vương Lâm cũng liền tiến hành quá trình hợp nhất phân thân cùng bản thể của mình. Còn ở bên trên, Âu Dương Tử sau một hồi luyện đan, hắn ta cũng thành công, thanh âm vui mừng vang lên nói: "6 vị đạo hữu, viên đan dược này được các vị tương trợ mà luyện thành, từ nay về sau nó có tên là Lục Đạo Linh Đan." Dứt lời, mọi người vui sướng liền rời đi. Riêng chỉ có Lý Mộ Uyển, nàng bây giờ vẫn tràn đầy tâm tư trong lòng. Trước khi rời khỏi nơi này, ánh mắt vẫn nhìn về phía căn hầm nơi có Vương Lâm ở đó. Còn Vương Lâm, ở phía dưới, anh ấy rất nhanh đã tiến hành hợp nhất phân thân cùng bản thể. Thế nhưng, ngay khi hai viên nguyên đan dần dung hợp lại, cực cảnh thần thức lại đột nhiên xuất hiện, sau đó phóng thẳng vào phân thân Vương Lâm, khiến phân thân cùng bản tôn đều bị thương nghiêm trọng. Tuy nhiên, Vương Lâm vẫn im lặng, hiện tại anh ấy vẫn cố gắng để đột phá. Thế nhưng cũng trong lúc đó, đang lúc Chu Lâm đứng ở bên ngoài phòng Vương Lâm thì đột nhiên ở phía sau Tôn Trấn Vĩ đột nhiên đi tới. Ngay sau đó, hắn ta liền đánh bay Chu Lâm vào trong phòng. Dường như hắn ta đã phát hiện ra Chu Lâm câu kết với Lý Mộ Uyển làm điều mờ ám. Bởi vậy, hắn liền ra tay xử lý Chu Lâm. Làm xong, hắn ta liền tới gặp Lý Mộ Uyển, chỉ nói vài lời, ngay lập tức hắn ta liền đánh ra công kích bóp vào cổ Lý Mộ Uyển, khiến nàng chịu phải những đau đớn cùng sự khó chịu nơi cổ họng của mình. Thế nhưng, cho dù Tôn Trấn Vĩ có làm như thế nào, Lý Mộ Uyển vẫn không hé răng nửa lời. Hiển nhiên, nàng căm hận tên kia tới tận xương tủy. Tức giận, Tôn Trấn Vĩ cũng liền quay đầu bỏ đi. Không lâu sau, thời gian qua đi, ngày cưới của Lý Mộ Uyển cùng Tôn Trấn Vĩ rốt cuộc cũng tới. Giờ đây, khắp Vân Thiên Tông đã được bao phủ bởi sắc màu đỏ thắm, quan khách ra vào tấp nập, tất cả bọn họ đều đến để chúc mừng việc Lý Mộ Uyển và Vương Lâm kết thành đạo lữ. Thế nhưng, Lý Mộ Uyển lại chẳng vui chút nào, ánh mắt của nàng buồn bã nhìn về phía xa xăm, trên gương mặt đầy những lo lắng. Bên cạnh nàng, Tôn Trấn Vĩ nở một nụ cười đầy gian xảo, chỉ cần đám cưới này diễn ra tốt đẹp, hắn ta có thể đạt được mục đích của mình. Còn đám trưởng lão Vân Thiên Tông, vì chuyện này bọn họ cũng rất vui mừng. Sau một hồi huyên náo, rốt cuộc đám cưới cũng chuẩn bị được diễn ra. Ở vị trí trung tâm, thanh âm một tên trưởng lão hô lớn nói: "Giờ lành đã tới, đại hôn bắt đầu." Thế nhưng, đúng vào lúc lời nói kia vừa dứt, nơi đây đột nhiên xuất hiện một trận rung động. Từ nơi đám người quan khách đang ngồi, mọi thứ đột nhiên vỡ nát, sắc mặt mọi người đều tỏ ra sợ hãi. Bất chợt, ở giữa khoảng sân rộng lớn xuất hiện những vết nứt khổng lồ, sau đó một cột sáng liền phá tan đất đá phóng thẳng lên trời cao. Đến đây thì hết tập 43 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.